Xin chào, là Rolala đây. Các bạn có bao giờ trở thành có thời gian đấy nhưng mà không biết phải chơi trò gì? Thực ra, với lịch sử phát triển hơn 50 năm thì ngành game đã cho ra mắt hàng vạn, thậm chí là hàng triệu game đủ mọi thể loại, ngôn ngữ khác nhau. Cho nên nếu biết được một tựa game, được trải nghiệm và yêu thích nó, đó chính là một cái duyên của bạn đối với tựa game đấy đó. Do đó, để mai mốt cho các bạn với những tựa game hay ho bất kỳ, luôn sẽ ra mắt một series đặc biệt, đó chính là duyên game. Với đủ mọi thể loại, mất thời gian, thèm máy bất kỳ, biết đâu được sẽ khiến các bạn tìm thấy những tựa game yêu thích mới của mình thì sao? Thôi, không nói nhiều nữa, bắt đầu cùng nó tìm hiểu nhé. Hôm nay, ở tập 13 của Duyên Game, tôi xin giới thiệu với mọi người một tựa game, đó là The Sims 2. Là một trò chơi trên máy tính thuộc thể loại mô phỏng, được phát triển bởi MySys và phát hành bởi Electronic Arts. Nó là phiên bản sau của loạt game ăn khách The Sims. The Sims 2 được phát hành vào ngày 14 tháng 9 năm 2004 dành cho hệ điều hành Microsoft Windows, bản dành cho Apple Mac OS X phát hành vào ngày 13 tháng 6 năm 2005. Có 8 bản mở rộng và 9 bản sub dành cho The Sims 2 lần lượt được phát hành vào những năm sau đó. The Sims 2 khi vừa ra mắt đã gặt hái được nhiều thành công. Chỉ trong vòng 10 ngày đầu tiên đã bán được 1 triệu bản, lập được một kỷ lục mà tính đến bây giờ tựa game cũng chưa đạt được. Đến tháng 6 năm 2009, The Sims 2 đã bán được hơn 14 triệu bản trên toàn cầu và trở thành tựa game PC bán chạy nhất năm 2004. Trong tháng 4 năm 2008, trang web The Sims đã thông báo rằng 100 triệu bản series The Sims đã được tiêu thụ. Bên cạnh thành công về thương mại, The Sims 2 được giới phê bình đánh giá rất tốt với số điểm 90% từ Metacritic và Game Rankings. The Sims 2 có nội dung và cách chơi như The Sims, người chơi sẽ điều khiển sim của mình thực hiện nhiều hoạt động khác nhau và giao lưu quan hệ như ngoài đời thật. Cũng như bản trước đó, The Sims 2 không có một mục tiêu chơi xác định sau cùng mà nó có một cách chơi mở. Các Sims đều có mục đích sống, những ham muốn và sợ hãi riêng. Khi hoàn thành được chúng sẽ tạo ra những kết quả tích cực hoặc tiêu cực. Các Sims có thể già đi và có tuổi thọ tối đa là 90 ngày trong game, tùy thuộc vào việc những khao khát của Sim có được đáp ứng đầy đủ hay không. The Sims 2 được xây dựng khác các bản trước đó của nó ở chỗ là cho phép các Sim trải qua 6 giai đoạn của cuộc đời, đồng thời kết hợp với đồ họa 3D. Dù cách chơi không được xác định nhưng vẫn có cốt truyện ở những khu dân cư được xây dựng sẵn trong game. Pleasantville chính là khu dân cư trong The Sims bản gốc 25 năm sau. Cốt truyện ở Stranger Towns thì dựa vào những thế lực siêu nhiên và có mối liên kết với Pleasantville. Các nhân vật ở Verdonaville thì được xây dựng dựa trên các nhân vật của Shakespeare. Ở góc độ Neighborhood, người chơi có thể chọn một căn nhà hoặc một khu đất trống để chơi như trong The Sims gốc. Trong games có mảnh đất dành cho khu dân cư sinh sống và đất dành cho cộng đồng Community Lot. Nhưng các Sim của chúng ta chỉ có thể sống ở mảnh đất dành cho khu dân cư. Những mảnh Community Lot là nơi để Sim đến mua sắm những thứ như là quần áo hay là tạp chí. Đồng thời, tại đây chúng ta có sự tương tác với các NPC. Người chơi có thể chọn lựa giữa những cách chơi. Chơi một căn nhà đã có Sim ở sẵn, di chuyển một gia đình vào một căn nhà có sẵn, hoặc tự xây nhà trên mảnh đất trống. Có một điểm khác biệt với The Sims 1 đó là phần móng. Người chơi có thể chuyển đổi giữa các chế độ Light được chỉnh mặc định để điều khiển Sims, hay là chế độ Buy để mua, di chuyển hoặc xóa đồ vật, chế độ Build để chỉnh sửa lại căn nhà. Chế độ Buy và Build ở Community Lost sẽ bị khóa đi khi Sim của người chơi đến khu đất đó. Chỉ có thể vào được hai chế độ ấy ở góc độ Neighborhood. Người chơi cũng có thể nhập địa hình Neighborhood từ game SimCity 4 vào game này. The Sims 2 bao gồm một số thử thách về mặt thời gian mà nếu người chơi hoàn thành sẽ được tặng phần thưởng. Các Sim có thể tổ chức tiệc tùng để tăng điểm khát vọng. Hoặc mời ngài hiệu trưởng tới nhà dùng bữa tối nhằm giúp cho con mình được vào trường tư thục danh giá để học. Một số bản mở rộng còn có một vài trò chơi nhỏ như việc điều hành một ngôi nhà Rhythm University hay hẹn hò trong Nightlife. Mỗi khi hẹn hò là một thử thách mà người chơi phải giữ cả hai Sim thật vui hết mức có thể trong khi vừa phải tích lũy điểm khát vọng. Có nhiều bản mở rộng bao gồm một số nhân vật siêu nhiên mà Sim có thể hóa thành, bao gồm ma cà rồng Vampire, người sói Werewolf, người cây Blasims hay ma zombie, và cả phù thủy Witches nữa. Về mặt đồ họa, The Sims 2 thể hiện chi tiết hơn The Sims và người chơi được trải nghiệm trong thế giới 3D. Đặc điểm khuôn mặt của Sims đa dạng và độc đáo hơn. Sim có thể cười, chau mày và chớp mắt. Người chơi có thể điều chỉnh đặc điểm của Sims bằng công cụ Real Sim trong game. Chẳng hạn như chiếc mũi có thể được chỉnh lớn hoặc cực nhỏ. Kết cấu khuôn mặt đạt được nhờ đồ họa raster giúp các Sims của chúng ta trông giống thật và có hồn hơn. Trong khi em bé trong The Sims chỉ trở thành trẻ nhỏ và không thể lớn lên, các nhân vật trong The Sims 2 đã qua 6 giai đoạn phát triển chính, đó là sơ sinh,
Anh bá biết bò, trẻ nhỏ, thiếu niên mới lớn. Phiên thanh niên chúng ta chỉ có được khi cài bản mở rộng University. Người trưởng thành và người già lớn tuổi cuối cùng là sẽ bị chết vì già. Sim có thể mang bầu và sinh ra những đứa con với những đặc điểm di truyền của cha mẹ chúng, như màu mắt, màu tóc, cấu trúc khuôn mặt và cả tính cách nữa. Gen di truyền đóng một vai trò quan trọng trong game. Ngoài ra, người chơi cũng có thể làm Sims của mình bị người ngoài hành tinh bắt cóc. Lúc này, Sim nam có thể bị dính bầu và sinh ra đứa trẻ là người ngoài hành tinh chỉ sau 3 ngày trong thế giới Sims. Một số đặc điểm được thêm vào là phần thưởng cho sự nghiệp Carrot Reward. Hệ thống khát vọng đã được miêu tả ở trên cũng là một đặc điểm mới của The Sims 2. Vòng tuần hoàn của một tuần lễ. Kỹ năng lau dọn Cleaning trước đây là một kỹ năng ẩn trong The Sims. Các món ăn phong phú tùy thuộc vào thời điểm trong ngày. Trang phục tập thể dục. Dáng người của các Sim chịu ảnh hưởng bởi chế độ ăn và tập luyện. Và nhà của Sim được xây dựng trên nền móng. Người chơi The Sims bắt đầu biết khái niệm mod là gì, dù các mod của The Sims đã được hình thành từ phiên bản đầu tiên. Nhưng khi The Sims 2 ra mắt cũng là lúc bùng nổ nhất của Internet. Nhiều con dân chơi The Sims bắt đầu được khai sáng với khái niệm thế nào là mod, thế nào là Custom Content hay được gọi tắt là CC. Dịch nôm na là những object, hair, clothing, wallpaper, pen, v.v. Những mod CC này thường không có sẵn trong game mà do người chơi The Sims thiết kế và chia sẻ cho nhau. Và từ đó trên các diễn đàn hay forum bắt đầu truyền tay nhau và chia sẻ các CC độc đáo nhất. Thậm chí là đã xuất hiện các unofficial stuff do fan tạo ra khá hay ho. Ngoài những bản mod thông thường còn có khá nhiều cái bừa bựa, thậm chí là BDSM. Trải nghiệm chơi The Sims của các con dân chưa bao giờ được trở nên thú vị hơn thế. Cũng như The Sims 2 có những bản mở rộng hay ho, mang lại nhiều tính năng, tăng tính trải nghiệm thực tế hơn cho quá trình chơi game. Bản mở rộng University được phát hành vào ngày 12 tháng 12 năm 2005. Đặc điểm được bổ sung đó chính là trường đại học, độ tuổi thanh niên, sức ảnh hưởng đến người khác. Khu vực mới đó chính là làng đại học Lafayette Tech, Simside University và Academy Tour. Các NPC mới đó chính là nhân viên pha cà phê, người pha chế rượu, nhân viên căng tin, hoạt náo viên, huấn luyện viên thể thao, linh vật xấu xa, giáo sư đại học và cả người kể trù chạy long nhông nữa. Các sinh vật thay ma cũng được thêm vào trong bản này. Các công việc mới đó chính là nhà khoa học nghiên cứu tự nhiên, nghề làm về tâm linh, quản trị kinh doanh và họa sĩ. Phiên bản Nightlife được phát hành vào ngày 2 tháng 3 năm 2006. Các tính năng được thêm vào đó chính là hẹn hò, hệ thống nhóm bạn, đi chơi ngoài, các khát vọng, niềm vui và phô mai nướng, trạng thái quan hệ mới, xe ô tô và cả hệ thống thu hút người khác nữa. Các NPC mới trong phiên bản này đó chính là bà mối Gypsy, bồi bàn, bếp trưởng, bartender, DJ, Miss Crumley Bottom, Macaron và cả nam nửa bát cước Macaron. Phiên bản Open for Business được phát hành vào ngày 4 tháng 9 năm 2006. Được thêm tính năng buôn bán và huy hiệu tài năng. Địa điểm mới ở phiên bản này đó chính là The Water Village. Các NPC mới là phóng viên và thợ cắt tóc. Sinh vật mới trong phiên bản này đó chính là robot và nghề nghiệp nhân viên bán hàng được thêm vào. Bản mở rộng Pass được phát hành vào ngày 6 tháng 11 năm 2006, được thêm vào thú cưng. Các NPC trong phiên bản này đó chính là cán bộ kiểm soát động vật, nhà huấn luyện thú, người sói và trồn hôi. Các nghề nghiệp mới được thêm vào đó chính là nghề nghiệp của thú cưng, bảo vệ, showbiz và cả phục vụ nữa. Bản mở rộng Seasons được ra mắt vào ngày 11 tháng 6 năm 2007 với thời tiết 4 mùa được thêm vào. Chúng ta có thể câu cá, làm vườn và có những huy hiệu mới. Vùng đất mới được thêm vào đó chính là River Blossom Hills. Các NPC mới đó chính là người làm vườn, chim cánh cụt và chúng ta có những công việc mới đó chính là nhà thám hiểm, nhà giáo dục, game thủ, ngành báo chí, ngành luật và cả âm nhạc nữa. Phiên bản mở rộng Bonvoy được phát hành vào ngày 17 tháng 12 năm 2007. Được thêm tính năng nghỉ mát nhiều nơi, ở những nơi như là Tricky Island, Tree Lake, Techmazo Valley. Các NPC mới đó chính là lính cứu hỏa, hầu phòng, nhân viên khuôn đồ của khách sạn, nhân viên massage, Wise Old Man, hướng dẫn viên du lịch, cả móc túi biệt bợm. Ngoài ra còn có cả cướp biển, bác sĩ phù thủy và ninja nữa.
Sinh vật mới trong bản này đó chính là người khổng lồ Bigfoot. Bản mở rộng Free Type được phát hành vào ngày 26 tháng 2 năm 2008. Các tính năng được thêm vào đó chính là sở thích, hệ thống Aspiration cả đời, huy hiệu tài năng mới. Vùng đất được thêm vào ở phiên bản này đó chính là Desiderata Valley và có vùng đất bí mật The Hobbit. Phiên bản này có những NPC mới đó chính là thành viên và hội trưởng hội sở thích Rod Humble, nhà phê bình ẩm thực và cả thần đèn. Có cái công việc mới đó chính là nhà hải dương học, làm trong ngành giải trí, vũ công và kiến trúc sư. Bản mở rộng cuối cùng Apartment Life được ra mắt vào ngày 25 tháng 8 năm 2008. Chức năng mới được thêm vào phiên bản này đó chính là cho thuê nhà trọ, hệ thống xếp uy tín và cả phép thuật phù thủy. Vùng đất mới ở phiên bản này đó chính là Belladon Cove và có vùng đất bí mật The Magican World. Các NPC mới đó chính là quản gia, chủ đất, bạn cùng phòng, người nhảy breakdance, nghệ sĩ đường phố, nhóm hoạt động xã hội, phù thủy ánh sáng và bóng tối, mèo của phù thủy và tượng hình người. Các sinh vật mới được xuất hiện ở phiên bản này đó chính là phù thủy và pháp sư. Ngoài các bản mở rộng trên, The Sims 2 còn đánh dấu sự ra mắt của các Sub Pack. Thay vì như các bản mở rộng chính thì khi chúng ta cài đặt các Sub Pack này sẽ nhận được các tạo hình nhân vật và đồ nội thất mới. Ngoài dòng The Sims chính đang làm mưa làm gió với The Sims 2 thì có 3 tựa game thuộc dòng The Sims Story, đó chính là The Sims Life Story, The Sims Past Story và The Sims Castaway Stories, với cách chơi đi theo cốt truyện chính mà nhà phát hành đã thiết kế. The Sims Life Story là trò chơi đầu tiên trong dòng sản phẩm The Sims Stories. Nó được phát hành vào ngày 6 tháng 2 năm 2007. Nhân vật chính trong game là Riley Harlow và Vincent Moore. Trò chơi chủ yếu là chúng ta làm theo các hướng dẫn để thực hiện các nhiệm vụ mà người chơi phải theo dõi câu chuyện của họ được mở ra. Mỗi câu chuyện có 12 chương. Trò chơi được bắt đầu với câu chuyện của Riley, trong khi câu chuyện của Vincent được mở khóa ở đầu chương thứ 4. Sau khi hoàn thành cốt truyện chính, chúng ta có thể chơi tiếp tục các nhân vật này. The Sims Past Stories là trò chơi thứ hai trong dòng The Sims Story, phát hành vào ngày 15 tháng 6 năm 2007. Nhân vật chính trong phần Back in Show là Elliot Wood, trong khi Stephen Loyalty là nhân vật chính trong Midnight Message. Cách chơi của game tương tự như Life Story. Mỗi câu chuyện có 12 chương chính. Trò chơi cũng thách thức Sims chăm sóc và huấn luyện thú cưng, tương tự như bản chính The Sims 2 Pack. The Sims Castaway Story là trò chơi thứ ba và cuối cùng trong loạt game ăn khách The Sims Story. Cốt truyện xoay quanh một nhóm Sims sống sót sau vụ chìm tàu nữ hoàng Solomon. Trò chơi bao gồm 24 chương. Không giống như các bản The Sims Story trước đó, người chơi có thể chọn nhân vật mà mình sẽ điều khiển hoặc tự tạo một Sims theo ý của mình. The Sims Castaway Story được phát hành vào ngày 29 tháng 1 năm 2008 trên PC và ngày 22 tháng 10 năm 2007 trên Nintendo Wii, PS2, PSP và Nintendo DS. Đây có thể xem là phần game nổi tiếng nhất trong bộ 3 dòng game The Sims Stories. Tuy không được nhiều người biết đến, The Sims 2 cũng có phiên bản chơi trên điện thoại. Những nhà sản xuất điện thoại như Nokia cung cấp The Sims 2 qua OV Store. Đồng thời, một số bản The Sims cũng ra mắt trên console trong thời gian này. Up Sim City là tựa game thứ ba của dòng game The Sims console. Game được ra mắt trên Nintendo GameCube, PlayStation 2 và Xbox và trên cả Game Boy Advance và Nintendo DS, mang giao diện điều khiển của The Sims 2. Không giống như các trò chơi khác trong series, game nói về các Sims sống ở thành phố Woodville được chia thành 9 quận, mỗi quận có phong cách riêng. Trọng tâm chính của trò chơi là xây dựng hình tượng với các Sims khác để đạt được danh tiếng, tiến vào phòng VIP và đi qua các quận mới. Ngoài ra, hai tựa game The Sims Console và The Sims Pack Console tiếp tục được phát hành cho PlayStation 2, Xbox, Nintendo GameCube, Nintendo DS, Game Boy Advance, PSP và cả điện thoại di động vào quý 4 năm 2005. Các phiên bản trên console bao gồm câu chuyện và lối chơi tương tự như các phiên bản trước của trò chơi, trong khi các bản của Nintendo DS, PSP và Game Boy Advance chứa cốt truyện riêng của nó. Với The Sims 2, các nhân vật ngày càng năng động, hướng ngoại hơn. Các Sims dần trở thành những công dân toàn cầu. Game đã chạm tới nhiều khía cạnh của cuộc sống và giải quyết những vấn đề đó một cách khá thỏa đáng. Tuy game vẫn còn những hạt sạn trong việc xây dựng các mối quan hệ hay cách khai thác yếu tố văn hóa. Tuy vậy, đối với nhiều người khi chơi The Sims 2 là một trải nghiệm chơi game khó quên và là phần game chiếm được nhiều cảm tình nhất với fan hâm mộ của dòng game The Sims. Nếu các bạn có những trải nghiệm thú vị hoặc đáng nhớ về tựa game thì hãy comment ở dưới.
kể cho tôi biết nhé. Tôi mong chờ những comment thú vị từ các bạn đấy. Nếu các bạn thấy thích thì hãy like, share và subscribe cho kênh YouTube của mình nhé. Bye.